chân phải bước tới cha, chân trái bước tới mẹ. Một bước chạm tiếng nói, hai bước tới tiếng cười. Người đồng mình yêu lắm con ơi, đan lờ cài nan hoa, vách nhà ken câu hát, rừng cho hoa, con đường cho những tấm lòng. Cha mẹ mãi nhớ về ngày cưới, ngày đầu tiên đẹp nhất trên đời. Người đồng mình thương lắm con ơi, cao đo nỗi buồn, xa nuôi chí lớn. Dẫu làm sao thì cha vẫn muốn, sống trên đá không chê đá gập ghềnh, sống trong thung không chê thung nghèo đói. Sống như sông như suối, lên thác xuống ghềnh, không lo cực nhọc. Người đồng mình thô sơ da thịt, chẳng mấy ai nhỏ bé đâu con. Người đồng mình tự đục đá kê cao quê hương, còn quê hương thì làm phong tục. Con ơi, tuy thô sơ da thịt, lên đường không bao giờ nhỏ bé được nghe con. Bài thơ Nói với con của tác giả Y Phương. Sách giáo khoa ngữ văn lớp 9, tập 2, nhà xuất bản Giáo dục. Tác giả Y Phương, tên khai sinh là Hứa Vĩnh Xước, dân tộc Tày, sinh năm 1948, quê ở huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng. Một số tác phẩm tiêu biểu của ông như Người núi hoa, Tiếng hát tháng giêng, Lửa hồng một góc, Lời chúc, Đàn then, Thơ Y Phương. Thơ của Y Phương thể hiện tâm hồn chân thật, mạnh mẽ và trong sáng, cách tư duy giàu hình ảnh của con người miền núi. Bài thơ Nói với con đi vào lòng người đọc như một thứ tình cảm gần gũi nhưng thiêng liêng và cao quý, đó là tình cha con. Bài thơ cũng là lời tâm sự của người cha dành cho con, là những điều mà cha muốn thổ lộ cho con nghe, con hiểu. Sau đây, xin mời quý vị và các bạn cùng nghe lại một lần nữa bài thơ Nói với con của tác giả Y Phương qua giọng đọc Quỳnh Hoa. Chân phải bước tới cha, chân trái bước tới mẹ. Một bước chạm tiếng nói, hai bước tới tiếng cười. Người đồng mình yêu lắm con ơi, đan lờ cài nan hoa, vách nhà ken câu hát, rừng cho hoa, con đường cho những tấm lòng. Cha mẹ mãi nhớ về ngày cưới, ngày đầu tiên đẹp nhất trên đời. Người đồng mình thương lắm con ơi, cao đo nỗi buồn, xa nuôi chí lớn. Dẫu làm sao thì cha vẫn muốn, sống trên đá không chê đá gập ghềnh, sống trong thung không chê thung nghèo đói. Sống như sông như suối, lên thác xuống ghềnh, không lo cực nhọc. Người đồng mình thô sơ da thịt, chẳng mấy ai nhỏ bé đâu con. Người đồng mình tự đục đá kê cao quê hương, còn quê hương thì làm phong tục. Con ơi, tuy thô sơ da thịt, lên đường không bao giờ nhỏ bé được nghe con.